Hai. Thì bà hai chia cho 8 bằng mấy. Học nó phải suy nghĩ như giờ hôm nay đánh đầu nó nha, đánh một đít cái chân đầu ngu. Im cái bụng. Nói thì sẽ im, gại nói là giờ đánh đầu còn quá chị. Tao nào? Tao hả? Quen cái bụng tao. Hôm nay đánh nó vậy cũng đậu sợ đấy. Nên bụt vậy đau không? Đau không khóc? Bố đi dạy khóc. Cái gì? Bố đi dạy khóc. Không nhiều không? Ra ăn cái tội nghịch cơ, còn con bé này ta chưa quật cái nào ra đúng không? Đánh bệnh cứ chừa mà chiều lại bắt xe đi chơi luôn. Đánh không suy nghĩ. Nó sang bên bài bên kia nó làm bài giải nó chết ai ấy mà nó phải viết tới đấy vậy. Vẽ xong viết từ gì đó. Trói lọi. Trói chứ thích trói đâu mà. Trời ơi ơi.